Hello, xin chào tất cả bà con anh em đã quay trở lại với kênh YouTube của em. Nay em về một khoang taro, một khoang tự động, một con Opaka, con này khoang taro nha. Tình hình dịch nên nghỉ hơn 2 tháng rồi nha, nay mới bắt đầu chuẩn bị hoạt động lại nha anh em. Máy móc thì cũng còn nhiều nha, anh em có nhu cầu về đèn phay vào alo qua nha. Sát cái đó rồi, qua sát rồi. Rồi để em được rồi, để được rồi. À. Nghe sao đây? Này quân số 4 với một con khoang. Rồi con Opaka này chạy con nào á? Chạy à? Nó bị gì? Opaka này mới về khách chốt rồi nha. Chạy con nào chết rồi? Con khoang Kira. Con tự động Kira nha. Ôi cả kìa ghê vậy. Tư ép tư đi. Pizza cái này cao khoảng mét 7 mét 8 nè, 2 mét. Nó chết giật mình luôn á. Nó bị gì? Chảy con nào bị con biết đó. Con biết rồi. Chết rồi. Chở lên được em. Chi tiết cụ thể có gì anh em nào chốt ngang thì theo tay nha, còn không thì chờ ít bữa nữa mới vệ sinh được nha. Rồi em xin kết thúc video, xin chào tất cả anh em bà con nha. Em đáp xuống an toàn cái em quay sơ cái. Cái đó luôn. Đây đó rồi. Đây. Đây. Đi ra rồi đẹp tuyệt vời nha. Cao 8 2 mét.
ga tốc độ